nơi tôi vẫn sống giữa phố xa đông vui, tiếng xe che tiếng nói. Lâu nơi tôi vẫn sống với laptop TV, người đi qua nhau trong một câu. Hôm nay tôi muốn đến những góc phố xa xôi, những nơi chưa ai tới. Hôm nay tôi muốn đến những ngóc ngách thôn quê. Giờ đây tôi cất hết bao nỗi buồn, say ca lô lên và đi, không nghĩ suy âu lo về ngày mai. Bon bon trên những chuyến xe, quên hết bao nỗi buồn, phá không gian giam cầm ta trong những cuộc tư mỗi ngày. Đón lấy thế giới tôi đang nhìn kia trong ra đằng xa. Chưa? Đây là chuyện nhắn cũng chơi cho số gì ạ? À, dạ hả? Ừ, vậy. Vậy vô đủ.